Thank you so much. Đây là lần đầu tiên mà Brian biểu diễn ca khúc này live các mọi người ạ. อันนี้จะเป็นครั้งแรกไม้ร้องเพลงนี้สดด้วยนะคะ Đây là một món quà siêu đặc biệt dành cho tất cả các bạn fan Việt Nam mọi người thấy không không ạ? อันนี้เป็นของขวัญพิเศษมากๆค่ะให้แฟนคลับเวียดนามนะคะ Vậy bây giờ chúng ta hãy cùng mời các thành viên còn lại bước lên sân khấu.